thấy mày mua đồ ăn về là nó biết nha. Cha trung tăng buổi xứ luôn. Cái bắt đầu kêu lại đút đút cho nó ăn là nó sợ đó, nó đâu lại đâu. Bước lại đây. Cái tới chừng lại kêu xong cái nó lại bóp họng đút nó ăn, cái nó bỏ nó chạy. Cái nào nắm đậu lại bỏ nó. Chị nè nhái con kìa. Tao đút mày ăn nha, mày không chịu ăn mẹ em kiếm lại đây. Gớm. Chị nè nhái con đó, chị nên nói đó. Nó có lì không? Có chứ, bị đánh hoài có sợ đâu à. Con có giống gì không? Con bỏ con chạy sáng đó. Con chịu ăn. Sao không ăn? Mẹ đút ăn không ăn bỏ chạy rồi ơi. Cho ăn mà bỏ chạy. Đút mà nó nông mà nó lòi nắm cổ vậy. Lại cứ lắc. Gớt. Sợ á. Cũng biết sợ bị đòn. Cũng biết sợ bị đòn. Biết sợ bị đòn mà vẫn lì nghe. Giờ sao thấy nó lì quá ta. Đánh nó phát đi. Dạ. Thương tôi lắm hả? Thương tôi lắm hả? Ừ thương. Nó bà đặt nó nịnh nịnh á. Nó chơi chiều nó già quá rồi ra ôi. Chị cứ chơi chiều lắm. Chơi ai chơi lại. Sáng nhá này nè. Mày ăn thôi mày muốn bị đòn. Mày gung. Cầm cầm. Nó ăn thì muốn bị đòn. Cái nó gung. Biết là nó biết. Nó biết mình thương. Nó biết mình quýnh. Nó biết nhá. Thấy chứ, thấy chứ, tôi muốn giả vô đích nữa nè. Ủa là trời ơi. Sao? Rồi nó tới gì đóng đinh kìa. Hả? Nó đóng đinh kìa. Thằng tiếng hả? Sao thở ra cái tiếng kìa kìa? Thằng tiếng rồi phải không? Hả? Thằng tiếng phải không? Sao rung như vậy? Hả? Thằng con rung như vậy? Mày đâu có làm gì con đâu. Mày đâu có làm gì sô cô la đâu mà sô cô la rung vậy? Chuyện chơi làm rung như trời ơi. Chuyện chơi làm rung vậy cô nương. Nhận hàng đi. Mẹ hâm, mẹ hâm thật ra. Dạ, đi lại đây đi rồi lấy cái muỗng xong rồi. Nhận hàng thật đi. Mày đây lắm, mày ăn thật không thôi hỏi mày. Nó biết số phận. Ờ mày đi biết là không thôi em kìa. Bắt lại ăn gợi mặt gì đó. Chị nè nói gì con vậy? Dạ bộ đáng thương tội nghiệp đó. Nó chạy rồi đó. Sao rồi thì tới. Nó biết số phận con mới tại sao. Ăn đi con ăn đi mày hầm đó ăn đi. Mới hầm đi con nó ăn đi. Phải từ từ mày ăn nó mỏ nó bỏng như mỏ nó chua chua. Không mày hầm nó nguội rồi. Ăn đi. Ước gì nhà mình có cái cây nè tổ ong ha, vũ ra cho nó ấy tổ ong cái con ong chích mỏ chơi. Chơi ít ác quá ha. Chích mỏ nhỏ xin chùi vụ.